là con cũng dám nói dối mẹ như thế, cũng đấy, thua rồi. Đấy thì con nói dối ấy, mẹ làm gì được con. Này, cất cái gì? Đấy, mẹ cứ ở đây. Con về tới nhà 2-3 hôm nữa là con bảo bố là không xong chuyện với con đâu. Nắng thế mà ra đấy làm. Bảo yêu mình mà không yêu chứ. Chịu đấy. Ra đồng là đốt cái gì ấy. Hôm qua nó tìm cả công an ra dọa mình. Tức lắm rồi đấy. Ở ra đây hộ làm việc, đã hộ được cái gì? Suốt ngày một ngày, hút thuốc. Nắng thế ra đồng làm cái gì? Hết nhà ngồi đi. Cứ ở nhà ngồi mà có ăn à? Nhà ngồi cho mát. Nắng lắm. Suốt ngày ngồi như anh ấy thì ai cho ăn? Này đốt mấy này làm gì đấy? Tôi để mấy đứa cấy. Khói như gì ạ? Tôi để mấy đứa thuê người thay lên là trong nước vào cấy thôi. Nó nắng này em ra đồng làm gì? Ở Nắng nhà này ngồi, tranh thủ đốt để nó cháy chứ. nhà ngồi với anh ngồi nhà mát sướng hơn à? Thế ngồi nhà ai cho ăn? Lúc nào trời thời tiết rơm rơm nữa xuống làm anh xuống hộ. Dầm đốt sao cháy được? Trên cùng trời đang nắng thì đốt nó mới cháy chứ. Đấy ngồi nhìn này. Cần được. Đấy ngồi đi, để anh làm cho. Ê anh đi làm đi. Không cần phải ngồi. Đấy ngồi đây. Ôi, nóng quá. Ra đây ngồi. Đây, cầm ống điếu cho anh. Nhanh, thuốc nữa để anh đi làm. Ê, này làm gì đấy? Đi vớ ống điếu của anh xem. Sao vỡ được, em để đấy thôi. Ê, để đấy, để mình ném thế à? Cầm đây, đi vớ không có để hút đâu. Thắt cầm đi. Đưa dao đây. Cầm đi, nghỉ đi để anh làm. Nghỉ đi, ở đây Đấy cầm đến cho anh giờ nhá. còn chưa đốt được tí nào. Ở đây cầm cho anh để anh lấy này đốt. Thế thôi á? Nghỉ tí đã. Có về được một tí mà đã nghỉ rồi. Đâu, xem cái ống điếu này. Tự cầm đi. Cái con dao đây đây. Làm không làm. Có về được một bó thôi đã ngồi rồi.
làm cách nào để đón thích mình được chứ? Anh vừa nói gì ấy? Tưởng em không nghe thấy à? Em nghe thấy thì càng tốt. Anh còn lúc nào muốn nói với em như thế cơ. Biết làm cách nào để thích được em ấy, yêu được em ấy. Thôi. Người ta đã bảo hai anh em rồi, lúc nào cũng đòi yêu. Chả hiểu đầu óc nghĩ kiểu gì nữa. Anh Đạt ơi, trước anh ở trong kia đầu óc của anh bị làm sao ấy? Sao lại nghĩ được ra cái chuyện yêu em này nào? Anh không bị làm sao đâu. Anh thích em nên anh nói thế thôi. Thích. Đã bảo hai anh em rồi. Đầu óc anh còn vẫn bình thường mà, có bị sao đâu. Nếu mà người bình thường ấy, họ chẳng nghĩ ra được những trò như thế đâu. Thì anh thấy em xinh, anh bảo thích mà. Chẳng nhẽ lại không được nói thế. Mình có phải là anh em ruột đâu. Không ruột thịt nhưng mà bố mẹ lấy nhau rồi. Anh nói thế mà nghe được à? Hôm qua công an cũng đã vào rồi. Nếu mà anh động vào em á, em không tha đâu. Em cứ lấy cái công an rồi pháp luật ra dọa anh á. Anh không sợ đâu. Cứ thử xem. Còn lâu anh mới sợ ấy. Lúc nào cũng lấy mấy công an ra dọa mình. Tưởng mình sợ ấy. Còn lâu đi. Không làm thì đi về đi. Tối đi đón xe về đi. Đừng có ở đây nữa. Thì anh vẫn xuống hộ em làm mà. Giờ anh đi hộ. Anh ngồi nghỉ hút thuốc tí thôi mà cũng nói. Nếu không cần anh hộ thôi. Anh đi trên ngồi nghỉ ngủ cho mát. Chẳng phải ra đồng làm nắng trong trang. Kệ anh. Cứ về ngủ đi, tối đi về bên kia nhá, đừng có ở đây nữa. Xuống hộ rồi còn nói này nói nọ. Còn lâu. Không ngờ mẹ đưa anh Đạt ra đây mà anh Đạt lại là một người như thế. Làm cái gì để anh đấy về nữa? Bây giờ cứ ăn ngủ nghỉ ở đây, chả hộ được cái gì. Hướng ra. Mày đến à? Đặt. Sao mà lừa mẹ thế? Sao mà lừa mẹ về thế? Mẹ có làm việc ở đây còn chưa xong là bố có làm sao đâu mà bảo mẹ về. Thì con thích đón con mới nói dối mẹ. Mẹ không ngờ là con là dám lừa mẹ như thế đâu. Con là con cơ mà. Dám lừa mẹ như thế à? Thì con không nói dối mẹ thì sao mẹ về? Rồi Thế con muốn có cơ hội ra ở đây mà không biết bảo tốt ra tốt cho nó êm à? Nói như thế à?
Không nói dối mẹ, ở lâu mẹ mới về để con qua đây. Thua rồi. Mẹ để con cất ba lô cho. Lần này mẹ cũng thua con rồi. Thế con thì hôm nào ra đấy? Đấy thì cái hôm mà con nói gọi điện cho mẹ ấy, nói dối bảo bố ốm thì lúc đấy là con cũng ra tới nửa đường rồi. Cái tính của mày của Đạt thì cũng sau này cũng giống của bố thôi. Ai lấy thì cũng khổ thôi. Thế mẹ không ở nhà chăm bố chăm em đi, mẹ ra đây làm gì? Ở cái gì? Bố mày đấy, con đánh mẹ đấy. Con ở cái gì nữa? Bố lại đánh mẹ à? Chẳng đánh mẹ à? Thế mẹ về đây sao không bảo con đi đón? Cả con nữa, hôm qua mẹ gọi suốt không thấy được. Thì Gọi mẹ, xem có thấy Đạt ra đây không? Cũng không được, gọi Đạt cũng không được. mẹ biết thừa ở đây có sóng đâu mà gọi. Biết không biết nhưng không có thì cũng phải gọi chứ. Thế hôm qua mẹ con gọi được một tí, con thấy nghe, xong lại tắt. Do sóng chập chờn chứ có phải con tắt đâu. Không tắt à? Mẹ bây giờ mẹ không tin đâu. Bảo gọi thế ở đây thì bảo đón đi ra đón mẹ. Con tắt. Đấy thì điện thoại của đón không có sóng đâu, của con vào đây càng không có ấy. Thế còn tát làm gì? Không có sóng phải không nói được chứ. Con thấy nói mấy câu lại tát. Lúc anh Đạt nghe điện thoại thì con cũng bảo anh đấy cho con nghe, nhưng mà anh đấy có cho đâu. Đấy. Bây giờ mẹ thừa hiểu rồi. Về đây con. Mẹ nhá, sao lại ném cái ông điếu của con thế? Lúc nào cũng ra đây hút thuốc. Lấy tiền đâu mà lấy thuốc ấy. Tiền của con mà, tiền của mẹ đâu. Mẹ ra đây Nó rồi. còn xin tiền của mẹ rồi còn gì. Mẹ ra đây rồi anh đi về đi. Đấy mẹ, hôm qua ở đây ấy, còn có công ăn vào đây ấy. Thế con ăn vào đây làm gì? Đây, anh Đạt đây. Con đã bảo không thích, không yêu rồi, anh đấy cứ rời ở đây, xong rồi còn đè con xuống nữa, may mà con chạy được. Đạt. Mẹ nói bao nhiêu lần rồi? Đây là em của mình cả mà. Sao mà làm như thế? Đấy là con nắm tí tay em thôi chứ tự Anh nhiên em là lúc người ta nào cũng không nắm làm. tay như thế á? Đấy là mến em. Mẹ, anh Đạt ấy, vào đây còn hất cả cái món bàn, lấy cả cái món này vứt ra ngoài kia hết, đã ghế vào trong kia cơ. Thế còn nên cái gì người thế à? Đấy là tại cái anh kia vì cứ nắm tay đón thì con chẳng tức. Thế anh kia là kẻ anh kia chứ. Đây mình là hai anh em chứ. Còn đi báo công an, mai mốt con gặp ông kia xem. Con không để yên đâu. Hôm qua anh Trường vào đây mẹ. Đấy, Anh anh Trường ở đây á? Vâng, đấy người yêu của em mà. Anh Đạt cứ không tin. Vì trước Mình đã anh em rồi. Cho em yêu người khác rồi còn làm như thế à? vì trước mặt con rồi còn nắm tay bảo đưa đi chơi thì ai mà chẳng tức. Chứ mẹ ở đây á, mẹ con thấy công an đi đây còn bắt luôn đi luôn cả. Không cho ở đây như bây giờ đâu. Rồi mẹ ra đây chắc chắn là có người khác rồi. Mẹ mới nói thế. Được nhá, con nhá. Con là con của mẹ nhá. Con dám nói cái câu đấy ra á. Đấy mẹ ra đây là chắc chắn là có người khác rồi. Thế mẹ Bây phải giờ- có em ở đây là mẹ phải ra đây chứ. Mai con về con mách bố. Nếu có bố của con thì đối xử tốt với mẹ, mẹ còn ra đây làm gì? Nhà có em nhỏ ở nhà sao mẹ không ở nhà trông đi. Con ra đây hộ cũng được đây. Anh về đây ấy, nếu mà là một người anh trai tốt ấy, giúp em việc này việc kia ấy, thì em còn nghe được. Đằng này á, về đây cứ bảo bắt em làm việc này việc kia, xong còn làm những chuyện em không thích nữa. Mẹ, nếu mà hôm qua không có anh Trường vào đây ấy, không biết anh đấy làm gì con nữa. Hôm qua mẹ đã gọi điện biết thấy gọi điện xong thấy tắt như thế là mẹ nghi lắm rồi. Hôm qua đỉnh ra lắm rồi nhưng mà không kịp. Suốt ngày trường. Đấy là Nào, anh thích ngày em. mai mẹ mới ra. Đấy anh mới làm thế. Em còn tôn trọng anh. Anh còn nói chuyện như em như thế. Đấy là người yêu của em. Thì anh khác chứ, anh chỉ là anh trai của em thôi. Nhưng mà anh thích em. Hôm qua công an đã vào giải thích rõ ràng rồi, anh vẫn còn nói thế được nhỉ? Không nghe. Thua cái đầu óc. Anh không nghe công an. Anh làm theo suy nghĩ của anh thôi. Thế hôm qua con ngủ đâu? Thì con ngủ với đón. Ở đây không ngủ với đón thì ngủ với ai? Mày là lão nhá. Em muốn một mình em thì ngủ ở đây thì suốt ngày quấy nhiễu em. Không phải đâu mẹ, không phải con ngủ với anh đấy đâu.
Anh đấy vào đây á, còn đi mò con tắm nữa. Con sợ quá, buổi tối con lại chạy sang nhà hàng xóm. Đấy. Đi ngủ nhiều. Thấy mẹ thấy nói như thế là mẹ biết ngay mà. Đấy là Tính kìa. đấy là em nói thế thôi, chứ lúc đấy con cũng đi lấy quần áo có định tắm mà, có phải là mò đâu. Nói mẹ nói bao nhiêu lần cũng không cãi được con đâu. Đấy là em nói thế mẹ cũng lại nghe. Sự thật thế rồi còn gì nữa, cái tính của anh lúc nào chả thế. Thế bây giờ mẹ không nói nhiều nữa. Một tí xong tắm rửa xong xếp đồ đạc về đi. Mẹ ra đây xong là bố mẹ ở nhà ốm rồi. Bố mà ốm á? Bố ốm thì sao mẹ ra đấy? Thì mấy hôm trước đấy con bảo bố ốm đấy. Thế bây giờ con về chăm bố đi. Bố Mày mà lừa mẹ xong con mới được ra đây à? đúng thì phải lừa mẹ về con được ra đây chứ. Muốn ra đây mà không biết bảo tốt à? Làm như thế là con giỏi lắm à? Bố thì Mình làm con mình cũng phải tôn trọng bố mẹ chứ. Bố mẹ suốt ngày đi làm còn phải nói dối mẹ như thế. thì trước ấy ra với mẹ toàn lại bắt con về, giờ con phải nói thế rồi mẹ Thế về con, con mới được ra đây chứ. Tại con chứ. Không biết ăn ở, lúc nào cũng trêu em thì mẹ mới bảo về. Gì cũng tại con. Thế con không làm thế mẹ sao mà đuổi về làm gì? Thì bây giờ mẹ về rồi Ra con- đời mình hai anh em mình không có cái gì mình đi làm phải giúp nhau chứ. Còn đi yêu. Đã. Bỏ cái tính xấu của con đi. Không cứ làm như thế thì mẹ không biết nói cho con đâu. Đây con đi lấy bía về. Con đi lấy dĩa đi. Muốn ra đây ở thì bỏ cái tính đi. Sao lại giống vào ống điếu của anh? Chưa. Em xin lỗi nha, em không nhìn thấy. Tại anh cứ bỏ đây. Đấy, giống như thế mới Đây tốt. này. Vỡ hết rồi. Còn cái gì nữa? Qua anh cũng đã nói rồi. Trường ấy, không biết phải là người yêu của em không? Mà trước mặt của anh ấy, lại cầm tay nhau như thế không được à? Đấy là người yêu của em. Anh quan tâm làm gì? Thế người yêu của em đó. Ống điếu. Người yêu của ai? Ôi cái ông điếu Chưa, ra đây chưa. suốt ngày hút. Không có tiền rồi nhưng mà lúc nào cũng hút thuốc. Tí phải đi làm cái ống điếu cho anh đấy. Còn lâu mới làm. Suốt ngày ngồi trước mặt anh, trường. Rồi giống cả ống điếu của anh học. Thế người yêu của em mà không cho nó yêu à? Không. Con đang thích đón thì làm sao cho người khác vào được. Thua rồi. Cái ông điếu ấy hút xong không biết để cẩn thận để dưới chân thì em chả dám chung. Đã bảo anh em rồi. Lúc nào cũng nói như thế nhỉ. Tức rồi đấy. Đi xếp đồ đạc về luôn đi. Mẹ cũng nhìn thế nào rồi. Con cũng chẳng cái. Mẹ cũng lấy nhầm bố của con đấy. Bố cũng thế, con cũng thế. Còn chưa chi đã hút thuốc, lúc nào cũng thuốc. Đi đâu cũng cầm ống điếu đi theo. Lát nữa đón không đi làm được mẹ làm cho con. Đố mày bảo đón đi làm đấy. Em có biết làm đâu, em có hút thuốc đâu mà biết làm. Cứ bảo đi làm đi. Mẹ cho làm mà. Đón không biết làm thì mẹ làm cho con. Chứ con không có thuốc con không chịu được đâu. Cứ chờ đi, chờ tí mẹ đi làm cho. Tí mẹ phải làm đấy. Mẹ không nghĩ là con cũng dám nói dối mẹ như thế. Bảo mẹ về, bảo mẹ bố ốm. Cũng Đấy. thua rồi. Đấy thì con nói dối ấy, mẹ làm gì được con. Thế con làm như thế là tốt à? Thì con cũng muốn có sự riêng tư chứ. Muốn đi đâu thì bảo đàng hoàng chứ mới đi chứ. Chứ không nói dối mẹ ở đây làm phiền con. Thế là con là bảo lừa dối cho mẹ về xong con mới trộm ra đây á? Chẳng Mới đón á? Đấy bây giờ mẹ biết rồi. Thế con làm mẹ như thế gì là được nên con. à? Mẹ biết rồi, giờ mẹ làm gì được con. Thế đón có phải người lạ đâu. Mà lúc nào cũng bảo yêu. Em của mình cơ mà. Đấy thì hôm đấy mẹ đưa con ra thì con thấy thích đón, bây giờ con nói dối
Mẹ rồi con ra riêng tư với đón thì có sao đâu. Thế con không có gái nào nữa à? Thế thích mỗi em thôi á? Hồi trước bây giờ ấy, con chỉ thích đón thôi chứ con không thích ai đâu. Thiếu gì con gái? Em của mình cũng yêu. Miệng quái. Ra đời thì muốn yêu ai thì bảo em đi giới thiệu cho, thiếu gì gái. Biết có nhưng mà con chỉ thích đón thôi. Giờ Con mẹ thấy đón xinh. thiếu gì Con người thích xính. đón. Đầy gái kia, ngoài kia. Ngoài kia thiếu gì người. Anh cứ bảo em dẫn đi tìm xem nào. Đấy, em Anh nói bảo thế thích rồi, em rồi mà. còn không biết à? Thua đấy. Đúng là giống bố. Đấy, biết tính bố thế sao ngày xưa mẹ còn lấy làm cái gì? Thế mẹ nhầm. Mẹ nhầm mẹ mới lấy. Biết thế mẹ còn lâu mày mẹ mới lấy. Giờ tí tí xong lại nói thấy con giống bố á. Tính Xem giống câu bố á. hỏi. Bố câu hỏi. Nói một câu lại cãi mấy câu. Mua ăn rồi còn làm như thế à? Mẹ nhá, Ăn không ăn ném bảo em làm gì. tính của Không bố có là tiền tính của rồi bố còn nhá. không có tiền mua rồi. Em mua cho, mẹ mua cho còn ném như thế. Muốn đuổi con về thì mẹ cứ nói đi. Không về thì ở đây làm gì? Nói một tí để làm như thế. Nếu mẹ muốn đuổi con về là đây, mẹ cho tiền đây. Thế con ra đây con lấy tiền ai? Con vay của bạn con. Thế thì vay về đi. Không, Có đấy, bạn rồi còn đòi tiền mẹ làm gì? giờ mẹ cho tiền con. Ra đây là muốn ra đây muốn lấy tiền của mẹ phải nói cẩn thận và mẹ mới cho. Toàn mẹ- trộm lấy ra như thế thì mẹ không cho đâu. Còn Thì đâu mẹ mẹ mới đuổi cho. con về mà, thì mẹ cho tiền con. Thế con còn ra đây được? Thế về không về được à? Lần này cả xe là hết nhiều tiền đấy, con không biết. Mẹ cũng không biết đâu. Phải con khóc lấy xe ra đây thôi. Mẹ cũng ngu đấy. Mới cho bố mày lừa bán cái số đất ở ngoài kia. Cho mẹ mới bây giờ mới ra vào đây ở. Không có chỗ ở. Còn hẹp thế này con về còn chê. Chê nọ chê kia. Ai bảo mẹ bán, mẹ không bán thì ai bán. Hỏi bố mày đi. Suốt ngày cờ bạc đi. Này đó nè, em mà không lấy anh ấy, đố em lấy được người khác đấy. Sao anh nói thế? Em lấy ai là quyền của em chứ. Anh không cho phép em lấy người khác nhá. Đó nhá. Thế em cơ mà. Không cho nói lấy chồng à? Lấy con Con này là không con được là à? anh cơ mà. Sao mà làm thế được? Lấy thì lấy con này, không được à? Cũng tốt đấy. Con thì mẹ đã lấy bố rồi còn cho con lấy em à? Con à? Đấy là chuyện của bố với mẹ. Còn con với đón là chuyện của con với đón. Cái đầu óc của con làm sao đấy? Mẹ đừng Thua nói đấy. nhiều nhá. Đón anh bảo rồi đấy, nói trước rồi đấy. Con cất cái dưa này đi. Để đây cho nó ăn phí. Cất đi. Này, cất cái gì? Con không thèm. Thua đấy. Về đi. Lần này không cho ở đây nữa. Đi về đi. Đi về. Mẹ cứ ở đây 2-3 hôm con về tới nhà rồi con bảo bố ra đây thì khác biết. Cứ Này bảo anh, bố ra đây đi. Đây có phải nhà của bố đâu. nhà này Đây. nhà của em đấy. Tính của bố mẹ biết rồi đấy. Mẹ biết rồi mà. Hai bố con anh ấy đừng có suốt ngày vào đây phá đám nhà em nhá. Đây không phải là nhà của bọn anh đâu. Còn không giúp được cái gì rồi. Về đây còn phá hoại như thế à? Về đi. Cút đi. Được rồi, cứ đuổi con đi nhá. Cứ đi. Đợt này con về bảo bố là không xong đâu. Cứ bảo đi. Lần này mẹ thách đây. Mẹ cứ thách đi. Đợt này con Cứ ra về đây nhá. đi. Ừ. Thèm ở đây đấy. Có ai muốn mua dùng ra ở đây đâu. Con hôm qua nó làm cái gì con? Nói cái gì vậy con? Hôm qua anh đặt vào đấy, anh đấy còn bảo con đi vào giường kia. Còn bắt con làm những chuyện con không thích nữa. Con rồi con không biết bảo con ăn thì bắt luôn đi. Anh đấy đè con xuống giường. Xong là con làm được tuột ra, con đi cầm cây, con định vụt anh đấy. Xong là anh đấy cũng không dám làm gì con nữa. Thế
Thế tối hôm đấy nó ngủ đâu, con ngủ đâu? Anh Đạt ngủ ở nhà, con thì đi sang bên kia xin nhờ nhà họ ngủ mẹ. Chứ đùi là mẹ tức rồi đấy. Nhà mình không được ngủ. Thế lần sau thấy như thế thì bắt con ăn, bắt luôn đi đâu. Không cho nó ở đây đâu. Qua công an cũng đến rồi, con chỉ cảnh cáo thôi mẹ. Bảo nếu mà có lần sau đó thì họ mới Lần cho sau thì đi. không để yên như thế đâu. Ừ. Làm một lần cho nó chừa đi. Thế lúc đấy thấy nó ra đến đây gọi điện cho mẹ luôn đi. Thôi con hiểu tin mẹ, con đi sạc. Chỗ này thì cũng không có xóm thì đấy lắm đấy. Đấy, đã. Cái xe đấy mẹ còn gom góp tiền mua cho ở nhà. Mẹ ra đây còn không có xe đi. Thôi mẹ bây giờ mẹ nói một câu là không được. Kệ mẹ có xe đi chứ, con chẳng quan tâm. Thế Con mẹ có nói đi một câu rồi. là cãi mấy câu. Mẹ còn mua xe mua ấy cho đi. Đấy, mẹ cứ ở đây. Con về tới nhà 2-3 hôm nữa là con bảo bố là không xong chuyện với con đâu. Đợt đấy là bố ra là mẹ biết rồi đấy. Cứ về cứ mách bố. Tí về bảo mách bố. Thế bố có thương con đâu. Nhưng mà mẹ làm thế không được. Con về con mách bố. Mẹ nói một hai câu là về bảo mách bố. Đi con chưa đi nhanh. Đứng ở đấy còn vướng mắt. Con về con nói chuyện với bố xong 2-3 hôm nữa con lại ra. Con với bố ra. Anh đừng Lúc có nào ra phải đây ra nữa. bảo không Thế có mẹ tiền còn rồi. bắt nạt được con không? Nó cứ đập mạnh đi. Thua rồi. Cái người như thế. Người thanh niên. Mẹ cứ ở đấy xử lý đi. Mẹ không chịu gì à? Cháu đi làm gì à? Vâng. Cô đến đây à? Vâng. Sướng nhỉ. Vừa biết em chuẩn bị về là sướng nhỉ. Sướng Cái gì? rồi. Em vừa nói gì? Đạt nói cái gì đây? Rồi anh cứ để đấy mấy hôm nữa em lại ra anh biết. Mà anh có làm gì cho cậu đâu? Đi về còn chưa? Nhưng mà Buộc đây, nhanh đi về còn ở đứng đấy nói cái gì đấy? mấy hôm nữa em lại quay lại thôi. Lại đi lại là việc của em, hiểu chưa? Đi về trong đấy thì kiếm việc mà làm đi. Suốt ngày lông bồng này em. Anh không xong với em đâu. Cháu vào nhà đi. Vâng. Anh vào nhà đi, kệ anh đấy. Thấy chuẩn bị về rồi là hai người là sướng rồi. Đợt này về là cả mẹ nữa. Thật. Em nói thế là sao? Mấy hôm nữa anh khác biết. Cả mẹ nữa. Cái Anh tính định nó làm như gì? thế đấy cháu à. Anh định Nói làm gì gì? nó không hiểu. Mấy hôm nữa anh khác biết nhá. Để em về tới nhà rồi mách bố em này. Mẹ nhá. Con không tha đâu. Người mách bố là kiểu Con gì? làm như thế là giỏi lắm à. Về mách Tí bảo mách bố là giỏi lắm à. về mách bố kiểu gì bố cũng ra đây Đi nhanh nhá. đi. Con đứng đấy nói gì? Con nào vậy cháu? Anh vào nhà đi. Cô đến lâu chưa cô? Cũng đến một lúc rồi. À, đây à? Ừ. Đi đường vất vả lắm đấy cô nhỉ? Ừ. Mà cô đến xong gọi cháu để cháu đi đón. Cô gọi cũng không được, gọi đón cũng không được. À. Cháu Thế thì có hôm qua nếu mà cháu không vào đây thì không biết có chuyện gì xảy ra với đón nữa cô. thế làm sao? Qua em Đạt này vào đây Đây cái chuyện lúc nãy con nói với mẹ đấy. Thế á? Thế thì thế đón kể cho cô nghe rồi. lúc nãy thế đón nói rồi. À.
Nhưng mà cái tính của Đạt thì mẹ cũng không biết nói thế nào rồi con ạ. Cháu ạ, cô cũng không biết nói rồi. Ở trong đấy là đàn nó cứ như thế là còn. Ở trong đấy thì nó thích làm cái gì thì làm, cô nói cái gì cũng không được. Cái tính của Đạt là cô nói cái gì cũng không biết. Trước thì ở nhà, ở trong đấy cũng đi bắt con gái của họ, trong gia đình họ còn bắt đi giam đấy. Làm cũng đi đi cải tạo cả. Làm 6 tháng sau đấy. Nhưng mà cháu cũng không biết, nguy hiểm quá đó đấy. Ở một mình nữa. Nhưng mà cô nói cho cháu biết thôi, nhưng mà lần sau đấy thấy nó ra đây thì cháu đừng nói cho nó biết. Nói cho biết thì lại mách bố, xong là nó lại chửi cô thôi. Cháu có biết đâu, tưởng anh của Đạt là anh trai của đó là con người tử tế mà. Đấy, cô cũng nghĩ thế. Hóa ra cái tính nó không như mình đâu. Cháu biết hôm qua thấy đón cháu vào đến đây, tình cờ này gặp Đạt ở đây. Thế xong thì là nó cứ nhớ này nhớ nọ, là đập bàn các thứ linh tinh ấy. đấy, ở nhà cũng thế thôi mà. Còn thách cháu nữa chứ. Đấy. Cháu bảo cậu là anh trai của ta đấy, không thì cháu không tha đâu. Đấy, cô mới bảo thanh niên mà làm như thế sau này ai mà dám lấy. Đấy, cháu nên là cháu mới chạy sang bên kia đi gọi cái anh công an kia về hộ để làm việc. Cháu biết nếu cô ở đây còn bảo họ bắt đi luôn đấy, cô không cho giữ ở đây đâu. Cậu bảo chỉ cảnh cáo thôi mẹ, nếu mà có lần sau cơ. Cháu cứ để cảnh cáo đấy, mà nếu mà Đạt đi về thì thôi cậu ạ. Nó không chữa đâu, cái tính nó đấy, nó không chữa đâu. Nghĩa là từ bây giờ nếu mà anh đấy không vào đây là được rồi mẹ. Biết đâu nó mấy hôm lại trộm ra đây, hôm nọ đấy. Mấy hôm trước đấy còn lừa dối mẹ về, xong nó mới trộm ra đây đấy. Cô còn không biết, gọi điện cũng không được. Xong cô nghĩ là không thấy yên tâm, cô mới ra đây, mới thấy ở đây thôi. Thấy con lấy cái đĩa đi rửa đi, xong là thái ít hoa quả cho cháu chưa ăn. Đấy, cháu xem. Nó lúc nãy cô nói một tí còn hất cả bàn cả đĩa. Còn một tí dưa ở đấy ăn không ăn còn hất đi. Lần này thì cô cũng thấy chịu, không biết nói thế nào. Nếu mà quá nắng quá thì cho đi cải tạo thôi cô ạ. Trước cũng đi rồi nhưng mà chưa thấy chữa, thì lần này thì cô cũng không biết nói thế nào. Nếu mà không được thì cho nó đi lính đi cô ạ. Khám nó không trúng chứ cháu ạ. Không trúng à? Khám trúng thì cô cho đi luôn đấy, không cho ở nhà đâu. Ở nhà kiểu thì nói ngông cuồng này đi cho vào môi trường quân đội, nó rèn cho nó chữa đi. Đấy, khám nó không trúng thì họ không dùng đâu. Thế thì cho nó sang năm cho đi khám tiếp. Nó chưa hết tuổi cho nó đi khám tiếp đi cô ạ. Thế cứ để đấy sang năm thì cứ chờ họ xem, khám xem có được không. Nếu không được thì khám mình báo cán bộ là thằng này cho nó đi lính như thế này, họ khác cho đi được mà. Làm cái đơn tình nguyện để cho nó đi luôn. Nó đi đào tạo vào cái môi trường quân đội đi, cho nó mới thay đổi cái bản tính được. Thế cái đấy thì cô chưa được nói. Đó này. Dạ. Hôm qua anh nhờ cái anh công an về đây, xong anh về với anh công an về xong là anh Đạt có làm gì cho em à? Không, anh đấy không làm gì đâu, anh đấy cứ bảo cho cầm tay, nhưng mà em nói anh đấy, em chửi anh đấy. Thế cũng có một tính người là rồi. Sợ thì mà anh về một cái này lại xảy ra chuyện gì thì cũng rất lo, đi làm anh không yên tâm luôn. Anh đấy không động chân động tay nữa, anh đấy chỉ nói với lại cầm tay, nhưng mà em không cho cầm anh ạ. Lần sau đấy thấy nó ra đây nó làm cái gì là cứ nói mạnh đi. Cái tính của anh này á, nói mạnh hay nói nhẹ như thế thôi mẹ. Cứ nói mạnh thì kệ, nó làm thế nào thì làm. Nếu mà cô không ra đấy thì chắc là Đạt không về đâu cô nhỉ? Nếu cô không ra đây thì không nói mạnh nó không về đâu. Ở nhà đấy. Cô thì nói được mấy câu thôi, bố nó thì không nói được câu nào. Khi em Đạt thì cháu phải cho đi rèn qua môi trường quân đội rồi thì nó mới chưa được cái tính ấy được.
Mà em có khỏe không mẹ? Cũng khỏe thôi. Sao mẹ không đưa em ra đây chơi? Mẹ cũng vội quá không kịp. Bây Thấy giờ- gọi điện không được con, xong là Đạt cũng gọi cũng không nghe, xong lại nghe tát, xong mẹ cũng không thấy yên tâm, mẹ cũng chạy ra đây luôn. Mà đặt đùa cô là về nhà chú ở nhà ốm là cô là đi về luôn đấy. Đúng đấy. Thế Nó đặt bảo đùa về rồi luôn đi. đi, đùa thôi. Nó bảo bố đi bệnh viện rồi, xong bảo về luôn đi, xong về nó trùm ra đây thôi. Có phải ốm đâu. Cái chiều trò này chứ em đặt Muốn ra thì không biết bảo tốt ra, còn đùa như thế. cứ đòi bảo yêu đón Đấy, rồi hai anh em sao mà yêu nhau lấy nhau được. đấy cô mới bảo đã Nhưng hai anh một em rồi người- còn nói như thế thì ai mà nghe được. Cái chuyện này cô với chú còn đang ở đây sờ đây mà Đấy. cháu cứ nói cái chuyện đấy, thế là một cháu cũng giải thích mãi thì nó bảo cũng hiểu ra một tí rồi, hiểu ra một tí rồi nhưng mà Nói nhiều lắm rồi nhưng mà cũng chưa thấy hiểu một tí nào. Mà hôm nay anh đi làm về sớm đấy. hôm nay anh làm không tăng ca thì anh về đúng giờ đấy ạ. Thế cháu về đến nhà chưa? Đứa bé đây. Cháu chưa đi, cháu chưa đi đón con của cháu về đâu. Thì cháu thời gian này cháu vẫn còn đi làm nên là vẫn ở với ba nội. Anh ăn quả đi. Cô ăn quả đi, cô đi đường cho vất vả cô ăn quả đi. Ăn quả đi anh. Ừ. Em cắt thêm ít dưa hấu. Nhưng mà cháu ạ, chị gái cháu có ra đây không? Không biết được, hôm qua thế gọi điện cho cháu vào mai ra đây nhưng mà cháu biết có ra không thì nó bảo ra bảo cả anh rể ra là biết thế nào. Thế ạ. Cháu này cháu lo lắm chị, anh cháu biết có thay đổi tính không nhưng mà nó thấy có điện cho cháu cũng thấy nói năng gì. Thế mà giờ này lại ra nhưng mà ra nó chưa biết ra nó làm cái mục đích gì cũng không bảo cháu luôn. Vâng. Chắc là ra đây hổ bà ngoại gạt không? Chả biết được cái chị này chứ bây giờ ra đây hộ cái việc gì ấy. Ra đây phải có cái việc gì xảy ra thì chị mới hay ra chứ. Cái chị Ra thua hổ luôn. gạt hổ viết. Gạt thì hôm nọ cháu quay xong rồi. Vâng. Anh ăn đi. Cháu ăn chưa? Cô ăn đi. Vâng, Cô đi vất vả cô ăn đi. ăn đi. Dưa này cô mua từ trong già cô. Mua họ dừng xe ở dưới, xong là cô mua ở đấy dưới kia. À đấy à. Xin nhé. Cháu mới cô ăn dưa nhé. Vâng, ăn đưa. Dưa này ngọt cô nhỉ. Ngọt. Cái này họ chắc là họ trồng họ không phun nhiều thuốc không bón nhiều phân nên là ăn cũng ngọt. Cái dưa là họ trồng họ bón nhiều phân hóa học nhiều ăn nó không ngọt mấy đâu bọn. Rồi dưa là mình trồng nó tự lớn rồi. Hôm nay cô vừa mới về đến bảo đón cắt cho một khúc cho Đạt ăn xong mới được đi về. Xong là ăn một tí xong là hớt kia. Cháu xem kìa. Họ lôi. Cái tính của nó cháu biết được ạ. Cái tính của nó như thế thôi cháu ạ. À. Ở nhà thì uống một tí rượu sai xong là cái gì cũng đập. Cửa nhà cũng đập hết. À đấy à. Lại có cái tính phá phách như thế như cô nhỉ. Toàn thế phá là thôi. ra đây nên là cứ thế nói chuyện to là hất cả cái món Đấy. bàn đi hết rồi mẹ. Cứ một tí rượu là không nói được. Vâng. Về đến nhà là phá ở nhà. Hôm qua cháu không biết tính cậu ấy, nếu mà hôm qua cháu mà nóng tính như cậu ấy là qua là cháu với cậu ấy là xảy ra va chạm rồi đấy. Mà cháu tính là thôi, cháu con người mình làm việc mình không nên tính thế nên là cháu chạy đi gọi công an để giúp đỡ đấy. Thế cô cũng cảm ơn cháu. Không thì không biết xảy ra chuyện gì thì cô cũng không biết. Vâng, không có gì đâu cô ạ. Cháu muốn gọi là muốn tính giáo dục cho em nó thôi. Vâng. Lần sau ấy nếu mà cháu thấy Đạt bên đây thì cháu không biết nói với nó cô ạ. Nên cháu không biết tính của nó. Cháu không biết tính của nó nói thế này thì ở đây cháu không biết gọi công an luôn. Để sao xảy ra cái chuyện gì mình không thể lường trước được. Thế bây giờ thế nó ra đây đấy thì cô cũng nhờ cháu hộ nói cơ. Không thì tính của cô thì con gái nói nó không hay nghe đâu. Vâng. Với lại
chắc là cô Đạt cũng sợ cô nhiều sao ấy. Không sợ đâu. Vâng. Thì cháu là nó vào đây nếu mà vẫn như thế thì cháu có biết bảo ban như thế nào. Mà thôi các bạn, cháu bên đây thì Đạt bây giờ cũng về rồi, thôi thì cháu cũng xin phép về. Cháu về cháu làm ít báo cáo để gửi cho sếp nữa. Cháu có việc thì cứ về đi. Thì đón anh về nhé. Bây giờ anh Đạt về rồi chắc cũng không có chuyện gì xảy ra nữa đâu nhé. Vâng, chuyện hôm qua thì em cũng cảm ơn anh. Không có gì đâu. Thì anh là người yêu của em mà anh phải có trách nhiệm bảo vệ em nhé. Vâng, hôm qua thì mai còn có cháu đấy, không thì đón với Đạt thì không biết như thế nào thì cô cũng không biết. May cháu nói chung là cháu vào đây thì cũng may cũng gặp cái cảnh này nên là cháu cũng không phải làm cho ra việc thôi, chứ còn cứ để thế này thì không được. Cảm ơn cháu. Vâng, cái gì để cháu về nhé. Vâng, Anh về nhé. vâng.